Hello everyone, welcome back to English lesson. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với bài học môn tiếng Anh lớp 8. Hôm nay chúng ta sẽ học tiếp unit số 4 mà hôm trước chúng ta đang học dang dở. However, before we enter the new lesson, we will recall what we had learned before. Chúng ta sẽ coi lại xem lần trước chúng ta học cái gì, ôn tập một chút xíu ha. Để ôn tập bài thì chúng ta sẽ có một cái bài tập nhỏ như sau. I want you to reorder the sentences over here. Cô có 2, 4, 6, 7 sentences over here and I want you to reorder them. Các bạn sẽ reorder những cái câu trên màn hình này của cô lại theo một cái nội dung mà các bạn đã được học. The fairy tale you learned last time. Of course that I will let you listen to do the exercise. Cô sẽ để các bạn nghe cái recording để mà làm bài. But before that, you should have a look. Các bạn nhìn qua đi nhé. Các bạn nhìn qua từ câu đầu đến câu cuối. I give you some time. Now, here is your sentences. Đây là các câu mà các bạn cần phải sắp xếp này. And now I want you to listen to the recording. Các bạn sẽ lắng nghe nhé. Và trong quá trình lắng nghe thì các bạn sắp xếp luôn. Okay? Now, ready? Listen. Once a poor farmer had a daughter named Little P. After his wife died, the farmer married again. His new wife had a daughter, Stonette. Unfortunately, the new wife was very cruel to Little P. Little P had to do chores all day. This made Little P's father very upset. He soon died of a broken heart. Summer came and went. In the fall, the village held its harvest festival. That year, everyone was excited as the prince wanted to choose his wife from the village. Starlet's mother made new clothes for her, but poor Little P had none. However, before the festival started, a fairy appeared and magically changed Little P's dress into beautiful clothes. As Little P ran to the festival, she dropped one of her shoes and lost it. When the prince found the shoe, he decided to marry the girl who owned it. Of course, the shoe fitted Little P, and the prince immediately fell in love with her. Okay, so that is my story, my recording. You have just listened to my voice. So, do you have the answer? Các bạn đã sắp xếp được chưa? Cái nào sẽ đứng ở đầu tiên? What will be the first? Now, here. Câu đầu tiên của chúng ta là gì nhỉ? A, B, C, D, E, F, G. Which one will be the first? The first one will be F. Little P's father married again. Okay, so her mother died when she was just a little kid, and then the father married again. Ba của bạn ấy tái hôn đúng không nào? And then after that, sadly, he soon died of a broken heart. Ông ấy đã sớm mất bởi vì bệnh tim đúng không nào? He's very upset. He was very upset because the new wife was very cruel to Little P. So he's upset, and then he soon died of a broken heart. After he died, in the fall, the village held a festival. Hội làng đúng không nào? Người ta tổ chức hội mùa, làng người ta tổ chức hội mùa vào mùa thu, in the fall. And then Stonet's mother made new clothes for her, but poor Little P had none. Các bạn thấy rằng là Stonet thì có mẹ và mẹ làm rất là nhiều đồ đẹp. Tuy nhiên thì Little P không có gì cả. Excuse me, because she didn't have a mother. However, a fairy appeared and magically changed her rags into beautiful clothes. Tuy nhiên thì dù không có mẹ nhưng mà một điều thần kỳ đã xảy ra, đó là a fairy appeared. Excuse me. Một bà tiên đã xuất hiện và đã biến những cái đồ quần áo rách của Little P thành những bộ quần áo rất là đẹp đúng không? Change her rags into beautiful clothes. And then she ran hurriedly to the festival and she lost one of her shoes. Và trong quá trình mà cô ấy cô bé vội vã chạy tới cái lễ hội thì cô bé đã đánh rớt một cái giày đúng không nào? Lost one of her shoes. Và ai là người nhặt được? Yeah, the prince. The prince found the shoe and he fell in love with her.
he immediately fell in love with her. So that is the whole story that we studied last time. Đó là cái câu chuyện về the lost shoe that we studied last time. I think that you still remember it, huh? Có nghĩa là các bạn vẫn còn nhớ đúng không? Okay, now we move into another story. Another fairy tale. Interesting fairy tale. Chúng ta sẽ chuyển sang phần khác của bài học ngày hôm nay và nó cũng là một cái fairy tale. Okay, now let's go. Write section. Unit 4. Now, before we study anything, the most important thing is the vocabulary. So I will bring you some words here, some new words over here, okay? The first one I want to show you is this one, graze. Now, look at the picture. You can see that the cows are grazing in the field, okay? So we have the cows are grazing in the field. Các bạn thấy rằng là những con bò nó đang làm sao trên cánh đồng nhỉ? Đang là grazing. How do you say that in Vietnamese? Gặm cỏ đúng không? Okay, so we have graze. In Vietnamese we have this one. Graze. Okay. Now, next, the second one. Look at the pictures. I have two pictures over here. You can see that master, master, servant, servant. So, what I want to tell you today here is the word servant. You may know the word master, but the one that I want to show you here is servant. Cái mà cô muốn chỉ cho các bạn là cái từ servant. You can have a look. Các bạn nhìn hai bức tranh thì bạn sẽ thấy rằng là cái từ servant nó chỉ người gì nhỉ? Người chủ, người làm chủ, hay là người hầu và người phục vụ. Servant là cái người phục vụ thôi đúng không? Thế thì you can say servant là người phục vụ, hoặc là in the past chúng ta gọi đó là người hầu đúng không nào? Trong quá khứ thì chúng ta sẽ có ông chủ và người hầu. Alright, so in Vietnamese you can say servant là đầy tớ ha. Another word, and of course that we have opposite with servant is the master. Dĩ nhiên là đối nghĩa với cái từ servant thì chúng ta sẽ có cái từ là master, okay? Servant. Now, next, another word. This word is an adjective. Như các bạn thấy là cái từ mà cô đưa cho các bạn ở đây nó là một cái adjective, là một tính từ wise. So what does it mean? Actually that you can remember the word intelligent, smart, clever. You know that? Các bạn biết ba từ đó không? Clever, smart, intelligent. Cả ba từ này đều có nghĩa là gì nhỉ? Là thông minh, đúng không? However, từ wise nó không hẳn có nghĩa là thông minh, mà chính xác hơn thì nó sẽ có nghĩa là khôn ngoan ha. Rất là khôn ngoan, thậm chí là nó cao hơn cả thông minh nữa. Người thông minh nhưng sẽ có đôi chút là thiếu khôn ngoan ha. Nhưng mà người khôn ngoan thì chắc chắn là họ sẽ thông minh. So a wise person, that means that person can make very clever decision. Những người khôn ngoan luôn luôn có những sự lựa chọn rất là đúng đắn. So here I think that you can think of the word clever or smart when you want to say wise. Nếu như các bạn đối với trình độ của các bạn thì các bạn có thể nhớ cho cô là từ wise nó tương đương với clever và smart. Nó không hoàn toàn giống nhau, hoàn toàn 100% thì không đúng, nhưng mà các bạn có thể nhớ như vậy cho dễ nhớ ha. Okay. So wise mean khôn ngoan hoặc là thông minh. And I have the noun of this adjective. Cô có dạng danh từ của cái từ này, đó là wisdom, trí thông minh, trí khôn. Another word here. Look at the picture and you can see that I have. Cái này trong tiếng Việt chúng ta gọi là gì nhỉ? Dây gì? Dây thừng đúng không? Okay, so we have in English we have the rope, dây thừng, rope. And the last one here. Cái này là cái gì các bạn? Cái này này. Here. The man is holding some straw. Yeah. The man is holding some straw. Then so we have straw là cái gì các bạn? Là bó rơm hoặc là cọng rơm đúng không? Yes, bó rơm hoặc là cọng rơm. Những bạn nào mà sống ở countryside thì có thể rất là familiar with this, biết cái này rất rõ đây. Okay, so this is the list of new vocabulary that I want to show you. Nào bây giờ các bạn lắng nghe nhé và đọc theo cô nào. Listen and repeat after me, please. Graze, graze. Servant, servant. Wise, wise. Wisdom,
wisdom, rope, rope, straw, straw. Okay, so that is the list ha. Các bạn có thể luyện tập đọc thêm ở nhà if you want. Now we move on. Với những cái từ mới này thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang cái đoạn này nhé. You can have a look at your book. Các bạn có thể nhìn vào trong sách. This is in your book. Cái này ở trong sách của các bạn đây. I have some words in the box here. Các bạn thấy là ở trong cái ô này cô có một vài từ và I want you to use this word to complete the passage over here, the text over here. Các bạn sẽ dùng những từ trong ô này và chúng ta hoàn thành cái đoạn văn này. Okay. I will give you some time. Cô sẽ cho các bạn một chút thời gian để các bạn làm nhé. Nào. Here. Do that for me, please. Okay, time's up. Now, how do you do? Các bạn làm tới đâu rồi? Ổn không? Can you do that? Don't be lazy hả? Không được làm biếng nha, ok. Now bây giờ thì chúng ta sẽ điền lần lượt các bạn nhé. Chúng ta có một cái đoạn in your book. Trong sách các bạn có rồi. You can do that by pencil into your book. Các bạn có thể làm bút chì vào trong sách nhá. Now I will do this with you. Chúng ta sẽ cùng check nhé. Number one. One day, as the farmer was in his field and his buffalo was grazing nearby, ở gần đó, nearby, a tiger, chúng ta sẽ có là a tiger appear, đúng không? Một con hổ xuất hiện, đúng không nào? The tiger wanted to know why the strong buffalo was a servant and the small man was the master. Thì chúng ta thấy là ở đây con hổ nó muốn biết là tại sao mà cái con trâu nó to lớn khỏe mạnh như vậy á thì nó lại là làm đầy tớ, là người phục vụ, mà cái con người nhỏ bé như thế thì lại là ông chủ, đúng không nào? The farmer said, anh nông dân mới nói rằng là he had something called wisdom. Anh ta có một thứ gọi là trí khôn. But he left it at home that day. Mà anh ta để nó ở nhà rồi. He went to get the wisdom. Anh ta sẽ đi lấy cái trí khôn đó cho con hổ. But before that, he tied the tiger to the tree with a rope. Anh ta sẽ phải trói con hổ vô cái cây bằng một sợi dây thừng. Bởi vì sao? Because he didn't want it to eat his buffalo. Bởi vì anh ta không muốn là con hổ á, nó ăn mất con trâu của anh ta. When he returned, khi anh ta quay trở lại thì the farmer brought some straw with him. Mang theo một ít gì nhỉ? Một ít rơm, đúng không nào? He said it was his wisdom. Và anh ta nói rằng đó chính là cái trí khôn của anh ta. He lit the straw. Yeah, cô đã có cái đáp án sẵn ở đây cho các bạn rồi nhé. He lit the straw, tức là anh ta làm sao nhỉ? Đốt cái gì nhỉ?
nhóm lửa, đúng rồi, anh ta nhóm lửa với cái đống rơm đó. And the fire làm sao con hổ nhỉ? The fire burned the tiger. Yeah. Và cái lửa nó đã đốt cháy con hổ đúng không nào? The tiger làm sao nhỉ? Escape. Mặc dù con hổ có thể thoát được nhưng mà it still had black stripe from the burns today. Nhưng mà nó vẫn mang cái sọc vằn ở trên người của nó đến tận ngày hôm nay luôn. So that's the story that we do. Đó là cái câu chuyện mà chúng ta vừa làm nãy giờ. Now I want you to listen one more time. Ok, các bạn sẽ nghe lại cô đọc một lần nữa nhé. Now, one day, as the farmer was in his field and his buffalo was grazing nearby, a tiger appeared. The tiger wanted to know why the strong buffalo was a servant and the small man was the master. The farmer said he had something called wisdom, but he left it at home that day. He went to get the wisdom, but before that, he tied the tiger to a tree with a rope because he didn't want it to eat the buffalo. When he returned, the farmer brought some straw with him. He said it was his wisdom. He lit the straw and the fire burned the tiger. The tiger escaped, but it still has black stripes from the burns today. Alright, so that is the story of how the tiger got his stripes. Đây là câu chuyện nói cho chúng ta biết là làm sao mà con hổ nó lại có cái gì nhỉ? Có cái vằn đúng không nào? Đó. Okay, so that is task 1. Đó là bài tập số 1 của chúng ta. Now we move into another task. Ở đây người ta cho các bạn một đoạn, các bạn chỉ cần phải điền một vài từ vào thôi đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ làm một cái gì đó lớn hơn bằng cách chúng ta sẽ tự viết lên đoạn của chính mình. Yeah, khó hơn một chút xíu đúng không nào? But don't worry, I will help you. For example, ví dụ nhá, cô cho các bạn cái ví dụ như thế này. One day I feel. Một ngày nào đó tôi cánh đồng, tức là họ muốn mình nói là một ngày nào đó tôi đang ở trên cánh đồng đúng không? Thì chúng ta viết làm sao? Chúng ta sẽ là có như sau. Đây đang là kể lại đúng không nào? Cho nên các bạn phải chú ý cho cô, nó phải đang ở thì quá khứ đơn. Thì động từ các bạn phải luôn luôn để ở dạng verb ed hoặc là verb 2, ok? Nên câu của cô bây giờ nó sẽ thành như sau. Muốn viết được cái này các bạn cứ nhìn vào cái đoạn mà chúng ta đã học trước đó. Các bạn cứ nhìn vào bài số 1 á. Nào, one day as I was in the field. Hoặc là các bạn cũng có thể dùng là one day when I was in the field. Trong tiếng Anh thì as and when just the same meaning. So you can say one day as I was in the field or when I was in the field. Và remember, you have to say I was, not I am. Bởi vì cái này đã xảy ra rồi, nó phải là thì quá khứ rồi, ok? Đó. Và cô nói trước với các bạn là bài này các bạn sẽ phải sửa vào trong vở của các bạn nhé. Các bạn sẽ phải sửa vào trong vở. Sau buổi học thì các bạn sẽ coi lại những cái video này, rồi các bạn chép nó lại vào trong vở cho cô, ok? Now, bây giờ thì các bạn sẽ tự làm trước ha. You will do that by yourself first, and then after that, I will check one by one for you. Sau đó thì cô sẽ sửa cho các bạn từng câu một. Cô sẽ lý giải vì sao chúng ta phải làm như vậy. I will give you some time. Bài này thì có trong sách giáo khoa. You can do that by pencil into your book first. Các bạn có thể làm bút chì vào trong sách trước đi đã nhé. I give you some time. Now, do that. Dựa vào bài số 1 để làm ha. Dựa vào bài số 1.
Okay, time's up. Have you done? Các bạn làm xong chưa? Có thể là những bạn học tốt thì đã làm xong hết rồi. Còn những bạn mà học ở mức trung bình thì các bạn sẽ gặp đôi chút khó khăn. Thế thì những bạn mà còn chưa làm được bài á, đặc biệt là những bạn chưa làm được bài thì bây giờ các bạn theo cô nhé. Nào, các bạn nhìn lên màn hình cho cô nào. Look at the screen please. We'll go one by one. Chúng ta sẽ đi từng câu một nhé. Nào, cô sẽ giải thích cho các bạn này vì sao mà chúng ta lại có cái câu như vậy. Đầu tiên chúng ta có the buffalo grazed tiger come. Thì thực ra các bạn dựa vào bài 1 các bạn có thể viết được ra thôi. Con trâu đang gặm cỏ thì con hổ xuất hiện, đúng không nào? Con trâu thì các bạn phải dùng cho cô là the buffalo. Bởi vì mình đã biết là cái con trâu đó là con trâu nào rồi cho nên các bạn phải dùng the ha. The buffalo đang gặm cỏ. Thì cái việc này nó đang xảy ra ở trong quá khứ thì các bạn phải dùng cho cô là was grazing, tức là các bạn sẽ phải sử dụng thì quá khứ tiếp diễn. Thì con hổ tới, các bạn sẽ dùng là a tiger came, một con hổ xuất hiện, đúng không? Vậy thì nguyên câu này nó sẽ là như thế nào? Sẽ là khi con trâu đang gặm cỏ, when the buffalo was grazing, đúng không? Thì một con hổ xuất hiện là a tiger came. Các bạn để ý cho cô là ở đây cô đều dùng thì quá khứ đơn nhé. Là came. Trước là quá khứ tiếp diễn, còn sau là quá khứ đơn. Đó, tiếp theo này. Nó hỏi tại sao? Nó hỏi thì cái từ hỏi là các bạn phải chia thì quá khứ, đúng chưa? Thì từ ask các bạn sẽ phải thêm gì? Thêm ed, đúng không nào? Để biến nó thành verb 2. Thế thì câu của cô sẽ là is ask why the strong buffalo. Chúng ta dùng ở bên trên là the buffalo thì bên dưới các bạn cũng phải dùng cho cô là the buffalo. Thì câu của các bạn sẽ là it asks why the strong buffalo was. Đây, was my servant. Các bạn sẽ dùng động từ to be của cô ở thì quá khứ nhá. Ở đây chỉ có một con trâu cho nên cô dùng động từ to be 3 chữ là was. Ok, was my servant and I was. I thì dĩ nhiên là sẽ đi với động từ to be là was rồi, đúng không? And I was its master. Và tôi là chủ nhân của nó, đúng không? Rồi, I tell the tiger. Bây giờ cái chữ tell là các bạn chuyển thành gì? Quá khứ là told, đúng không? I told the tiger I have hay là I hadn't? I had, đúng không? I told the tiger I had something called wisdom. Tôi bảo với con hổ là tôi có một thứ gọi là trí khôn. Ok. Rồi, con hổ nó mới muốn nhìn thấy cái đó thì mình sẽ ghi là the tiger. Các bạn phải có chữ the nhé. Các bạn không được dùng đột nhiên mà dùng là tiger thì không được, phải có the, ít nhất là phải có ở đây mình đã nhắc đi nhắc lại cái tiger này từ nãy đến giờ cho nên các bạn phải dùng cho cô là the tiger want hay là wanted. Quá khứ thì phải là wanted, đúng không? The tiger wanted to see it. Wanted to see, nhớ nhá, wanted to see it. Đáng lẽ là cô sẽ cho các bạn một chút thời gian để các bạn ghi, nhưng mà thôi lát nữa các bạn quay trở lại nhé. Bạn capture cái màn hình lại xong rồi lát nữa các bạn quay trở lại các bạn ghi nhé. Ok, để save time ha. Nào, we move on, chúng ta đi tiếp nhá. Capture màn hình lại ha. Nhớ ghi vào trong vở cho đầy đủ nha, không được thiếu. Because your teacher will check again. Bởi vì thầy cô của các bạn sẽ kiểm tra đấy. Nào, tiếp theo chúng ta có câu là I tell it. Thì từ tell này các bạn chuyển thành quá khứ cho cô đi. Nó sẽ thành là gì? I tell hay là I told? Quá khứ sẽ là told, đúng không? Vậy là I told it. I told it. I leave, quá khứ là left, đúng không? Vậy I told it I left the wisdom at home. Tôi bảo nó rằng là tôi đã để cái gì ở nhà rồi? Để cái trí khôn của tôi ở nhà rồi, đúng không? Yeah.
Then I tie, nhớ trên động từ tie nha. The tiger to a tree, đúng không? Cột con hổ vô một cái cây. I tie the tiger to a tree bằng cái dây thừng là with the rope, đúng không? Rồi, then này, I tie the tiger to a tree này with a rope này, đúng không? Because I didn't want it to eat my buffalo. Because I didn't want it to eat my buffalo. Okay? Vì tôi không muốn nó ăn mất con trâu của mình, đúng không? Rồi, tiếp theo nhá. I go sẽ chuyển thành là ai gì? I went, đúng không? I went to get some straw. Tôi đi lấy một ít rơm. I went to get some straw and burn the tiger. Các bạn nhớ cho cô là từ burn các bạn phải để ở quá khứ nhá. I went là quá khứ thì burn cũng phải ở quá khứ nhá. The tiger trốn thoát là gì nhỉ? Escape. Nhưng mà nhớ là từ escape phải thêm ed nhá. The tiger escaped but it still has black stripes from the burns today. Nhưng mà trên người nó vẫn có cái sọc vằn từ cái vụ cháy lần đó, đúng không nào? Đấy đó. The tiger escaped but it still has black stripes from the burns today. Okay, so that's the whole paragraph. Đó là nguyên một đoạn chúng ta viết được rồi đó. Các bạn ráp hết câu vào thì nó sẽ có một đoạn thôi nhé. Cũng không phải là gì quá khó, đúng không nào? Chẳng qua là chúng ta ít làm cho nên chúng ta cảm thấy nó hơi phức tạp. Còn nếu như mà chúng ta làm thường xuyên thì cô tin là hiển nhiên là các bạn sẽ làm được thôi. Các bạn sẽ ghi tất cả 8 câu này vào trong cuốn vở cho cô. Ok. Bây giờ thì chúng ta không có nhiều thời gian để mà ngồi ghi, nên các bạn có thể ghi capture màn hình lại và ghi vào vở. Alright, đó là cái story. Vậy là chúng ta viết được nguyên cả một câu chuyện rồi nhá, từ đầu đến cuối luôn ha. Yes. Các bạn nhớ cho cô 2 điều. Thứ nhất là các bạn phải dùng được thì. Các bạn phải chia được thì của động từ nhé. Ở đây ví dụ như chúng ta dùng thì quá khứ thì các bạn phải biết là chia nó thì quá khứ cho cô là được. Ok. Đó, và cái thứ hai là các bạn nhớ cho cô là ví dụ như trong câu mà nó có mạo từ là ẩn thì chúng ta cố gắng chúng ta chú ý sử dụng cho đúng. Cái nào mới xuất hiện lần đầu thì mình dùng với ẩn. Còn đã nhắc qua nhiều lần rồi, đã nhắc lên lần thứ 2 rồi thì mình sẽ chuyển thành dùng là the. Nhớ chưa? Đó. Alright. That's the story that we learned. Vậy là chúng ta vừa mới xem, vừa mới biết được làm nào mà con hổ nó lại có cái sọc vằn, đúng không? Now I want you to watch a video. Another video. When you watch the video, you have to answer this question for me. Khi mà các bạn coi cái video đó thì các bạn trả lời những câu hỏi này cho cô nhé. Cô cho các bạn coi câu hỏi trước này. I have 5 questions in total. Cô có tất cả là 5 câu hỏi. Các bạn đọc câu hỏi đi and keep them in your mind và giữ trong đầu nhé. Xem là cô hỏi cái gì để lát nữa khi coi cái video xong thì chúng ta sẽ trả lời. Các bạn coi qua đi nhé. Ok, lát nữa các bạn sẽ được coi lại cái câu hỏi này. Bây giờ thì chúng ta chuyển qua cái video đã nhé. Nào, watch the video. Many years ago, when the jungle was young, the proudest animal was not the peacock. No, the proudest animal in the jungle was Tiger. Tiger was proud of his long fangs. Tiger was proud of his sharp claws and big paws. Tiger was most proud of his beautiful golden coat. Tiger was not afraid of any animal in the jungle, except water buffalo. Water buffalo was big, strong, and had powerful horns on his head. One morning, Tiger saw water buffalo hooked to a plow and made to work in the fields. Tiger was confused. In fact, the strangest animal Tiger had ever seen was ordering around water buffalo. This little animal
did not have claws or fangs. It did not even have a beautiful golden coat. At the end of the day, this strange little animal left when Water Buffalo's work was done. Tiger went to Water Buffalo and said, "Water Buffalo, you have to tell me something." What is it, Tiger? Why do you work for that strange little animal? It does not have any claws or fangs, and it does not have a beautiful golden coat, said Tiger. Water Buffalo shook his head and looked at Tiger. You do not understand, Tiger. That animal is man, and he does not need claws or fangs or even a golden coat. Man has wisdom. Tiger thought and said, "So, this wisdom is why you work for man?" Water Buffalo nodded his head. Tiger said, "Well then, I must get some wisdom." Water Buffalo just shook his head and walked away. The next morning, when Man was on his way to work, Tiger jumped out and said, "Stop, Man!" Man looked at Tiger and shook a little bit. "What do you want, Tiger?" "I know you have wisdom, and with your wisdom, you make Water Buffalo work for you. I want your wisdom. Give me your wisdom," said Tiger. Man looked at Tiger and said, "Tiger, wisdom is not something I can give you." Tiger just shook his head and said, "Yes, you can. Give me your wisdom, or I will eat you." Man thought and said, "Okay, no problem, Tiger. I will give you my wisdom. But I left it back at my house. I will go and get it." Man started to walk off, but changed his mind. He said to Tiger, "Oh, Tiger, mighty Tiger, I am afraid to go get you the wisdom. By the time I get back, you will have eaten all my goats." Tiger said, "Oh, I am not hungry now, so do not worry. Just go and get the wisdom." "Oh, Tiger, mighty Tiger, if I go get the wisdom, you will get hungry and eat all of my goats. Would you mind if I tied you to this big tree, just by the tip of your tail? Then you cannot get to my goats," said Man. Tiger thought for a minute and said, "Okay, Man, just tie the tip of my tail to the tree. Then go get the wisdom." Man tied the tip of Tiger's tail to the tree. And again, Man took a couple of steps and then turned around. Man said, "Oh, mighty Tiger, I am still afraid you may get hungry. Your powerful claws will cut the rope and you will eat all my goats." "Look, Man, if it will make you feel better, tie my paws to the tree," spoke Tiger. So Tiger put his body against the tree, and Man took the rope and tied Tiger tightly to the tree. "Now, go get my wisdom," said Tiger. Man left again, but turned back one more time and said, "Tiger, mighty Tiger, your head is so powerful. If you turn your mighty head, your mighty fangs will tear these ropes, and you will eat all my goats. Would you mind if I—" "All right, already. Just tie my head to the tree," said Tiger. Behind Tiger's back, Man quietly led his goats away. Tiger waited all day. Many animals walked by and saw Tiger tied to the tree. Tiger told them to go away and proudly said, "Man is bringing wisdom to me." At last, Water Buffalo walked by and said, Tiger,
What have you gotten yourself into? Water buffalo just shook his head and walked away. Tiger waited and waited and waited. I am getting a little hungry. Maybe I will eat just one of those goats. Tiger turned his head and realized he was tied very tightly to the tree. Tiger yelled, "Come back, man! I am getting very hungry!" The more Tiger pulled away from the tree, the tighter the ropes dug into his fur. Tiger pulled, and he pulled, and he pulled. Finally, Tiger broke free. The ropes had burned stripes into his coat, and Tiger did not know this. Tiger looked around him and said, "Where are all the goats? Where is man? Where is my wisdom? I do not have wisdom, but I still have my claws, my fangs, and my beautiful golden coat." Tiger was thirsty, so he went to the lake for a drink. When he saw himself in the water, Tiger screamed, "Oh, my beautiful golden coat is covered with stripes." All of the animals saw the stripes, but only Water Buffalo spoke. He said, Hey, Tiger, nice stripes. Tiger, embarrassed by his stripes, slinks around and hides in the shadows. He is still searching for wisdom. Okay, the tiger is still looking for the wisdom. So that's the story that I want you to watch. And now, after the video, I want you to answer this question for me. You can do that, huh? Now, this is the question. Number 1, is a peacock the proudest animal in the forest at that time? What's your answer? Yes or no? The answer will be no. Yeah, why? Because peacock isn't the proudest animal in the forest. Con công nó không phải là loài động vật mà tự hào về bản thân mình nhất trong cái khu rừng đó, mà phải là ai nhỉ? Phải là the tiger, đúng không nào? Vì sao cái the tiger, con hổ nó lại tự hào về bản thân nó nhất trong cái khu rừng đó? Bởi vì nó có cái gì nhỉ? The tiger was very proud of its what? Như các bạn thấy rằng là con hổ nó có rất là nhiều thứ. Đầu tiên thì nó có big gì nhỉ? Big paw hả? Big paw tức là một cái chân á, rất là chắc chắn, đúng không? Cái lòng bàn tay này rất là chắc chắn. Rồi sharp claw là gì? Là cái móng vuốt rất là sắc nhọn, sharp claw. Rồi thêm cái gì nữa nhỉ? Beautiful gì? Golden coat, tức là bộ lông vàng óng luôn, đúng không? Beautiful golden coat, đó là cái mà con hổ nó tự hào nhất về nó luôn. Không có loài vật nào có cái bộ lông óng ả mà mượt mà giống như thế cả. Now next, the farmer tied the tiger to the tree because he was afraid it would gì nhỉ? Eat his gì? Các bạn thấy là trong cái câu chuyện của chúng ta thì người nông dân cột con hổ vào cái cây bởi vì ông ấy sợ rằng là nó sẽ ăn mất con trâu của ông ấy. Nhưng mà trong cái video của chúng ta thì các bạn thấy rằng là người nông dân cột con hổ vào cái cây có phải vì sợ ăn mất con trâu không? No, mà bởi vì ông ấy sợ là con hổ nó sẽ ăn mất những con gì nhỉ? Con dê của ông ấy, đúng không? Cho nên chúng ta sẽ có đáp án là his goat. Ai mà điền là buffalo là không đúng nha các bạn ha. His goats. Okay. Number 4, in the video, how did the tiger get its stripes? Thì theo như cái video mà các bạn coi, các bạn thấy rằng là cái vằn của con hổ nó tới từ đâu nhỉ? Có phải vì người nông dân lấy rơm xong rồi đốt con hổ không? No, chúng ta không hề thấy điều đó, đúng không nào? Mà là do bởi cái gì? Do bởi đây. The answer is B. It was tied with a rope. Bởi vì con hổ nó bị cột rất là chặt bởi những cái sợi dây thừng vào cái cây, và khi mà nó xoay sở cố gắng để thoát ra khỏi cái sợi dây thừng đó thì những cái dây thừng đã
cứa vào người con hổ và đốt cháy cái lông của nó. Thành ra là cái bộ lông màu vàng óng của nó đã bị có cái vằn màu đen. Đáp án của chúng ta là câu B. And the last one is the story the same as what we have learned in our book. Cái câu chuyện trong cái đoạn video của chúng ta nó có giống như là cái mà chúng ta vừa mới học ban nãy không? The same? Yeah, no, actually not. Hiển nhiên là không phải được, đúng không? Các bạn thấy có rất là nhiều điểm nó khác nhau, đúng không nào? So the answer is no, it isn't. Why I ask you those questions? Tại sao cô lại hỏi các bạn những câu hỏi này? I asked you those questions to see the difference between the two stories. Các bạn sẽ thấy được là sự khác nhau giữa hai câu chuyện. Một cái chúng ta học ở trong sách và một cái thì chúng ta coi ở trong cái đoạn video. Tại sao cùng là một cái câu hỏi là cùng một cái vấn đề là làm nào con hổ nó có cái vằn mà lại có hai cái version, hai cái bản khác nhau như vậy? Đó chính là folktale. Đó chính là folktale, đó chính là chuyện dân gian các bạn. Các bạn cũng biết là folktale là những cái mà chúng ta truyền miệng, đúng không nào? We told by our mouth, with our mouth, đúng không? Truyền miệng thôi. Cho nên là từ vùng này qua vùng khác thì nó sẽ có sự khác biệt. When you told the story in this area, it is different from when you told the story in another area. Đó, từ vùng này qua vùng khác nó đã khác nhau rồi. Thì những cái chuyện dân gian như vậy, những chuyện mà chúng ta truyền miệng như vậy, thì từ vùng này qua vùng khác nó có sự khác nhau. Chúng ta gọi những câu chuyện đó là folktale. Chắc chắn là khi các bạn còn nhỏ thì ông bà, cha mẹ cũng hay kể cho các bạn nghe những cái câu chuyện folktale. Ví dụ như là chuyện cổ Andersen, đúng không nào? Rồi chuyện cổ tích, đó. And today we study about folktale. Cái mà các bạn cần phải nhớ cho cô đó là cái đặc điểm của những câu chuyện này ha. And that's also the lesson we studied today. And this is your homework. I want you to rewrite exercise number 2 into your notebook, and also you prepare for the next session, Unit 4, Language Focus. And thank you very much for being with me so far. I hope to see you next time. Goodbye and see you.